Pháp âm nguyên thủy. Xin trân trọng giới thiệu giờ mình sẽ đọc lại từ câu số 21 đến câu số 23. Vậy nào cô thì xin mời. Sau đó thì tôi đơn giản câu số 24. Bà đô mà tăng bà đăng bà đô mạch nô bà đăng 2 3. Không phóng dật đường sống. Không phóng dật đường sống. Phóng dật là đường chết. Không phóng dật không chết. Phóng dật như chết rồi. Con đường phóng dật nguy nan. Con đường phóng dật nguy nan. Con đường tỉnh thức vinh quang đời đời. Cô luôn là kẻ chết rồi. Pháp màu Phật tử là người trồng kim. Hệ tăng se sa tô nhá toa 2 3. Hệ tăng se sa tô nhá toa. Bây giờ xin mời vị nào một ba câu, đọc một câu, đọc câu 23 trước đi, đọc câu tiếng Bali, trong đọc 2 câu tiếng Việt. Xin mời sư cô trong mỗi cái video. Vâng, kính bạch Thượng Tọa, xin đọc bài Nusita. Tê cha vi nô sa ta đi ca ni chan đan ha ba đam ca ma phổ san đi đê ra ninh ba năng yoga thế mang ngà luôn ta đăng. Người hành tu thiền định thường kiên trì tinh tấn, bậc trí hưởng niết bàn, ấp an tịnh vô thượng. Trí nhân tinh tấn thiền hành,
kiên trì nỗ lực duyên sanh niết bàn, ma vương khó buộc khó ràng, tự do lối thượng thênh thang bến bờ. Giỏi quá. Nó xui lắm nên tôi quên năng tự và hưởng theo rồi. Nhưng mà tôi có món quà này tôi tặng này được không? Bánh mì với bún sữa. Mời xin cô, để lấy. Em đi tôi quên nữa, tôi tặng quà. Nãy tôi có 2 ổ bánh mì tôi ăn hết nổi rồi còn cái ổ. Chị nào đọc luôn 3 câu. Từ câu số 21, hôm nay 23. 1, 21, 23. Ai mà đọc 3 câu này luôn, tôi tưởng đặc biệt luôn. Thì thôi nha, bây giờ giảng câu 21. Hôm nay là ngày 27 tháng 6 năm 2013. Chúng ta đang học Kinh Pháp Cú bằng tiếng Bali, được giải thích bằng tiếng Việt. Và chúng ta đang học chương 2, chương không pháp vật, Appama Đắc Pháp Gác. Và chúng ta đang học câu sáng nay chúng tôi sẽ trình bày câu số 21. Uthanapato. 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 Satimato. Uthanapato. Satimato. Uthanapato. Satimato. Suci kammassa. Suci kammassa. Suci kammassa. Suci kammassa. Nisammakarino. Suci kammassa. Nisammakarino. Sanyatassa. Sanyatassa. Ya hamma jirino. Sanyatassa ya hamma jirino. Appamattassa. Appamattassa. Yaso viwaddati. Yaso viwaddati. Appamattassa. Yaso viwaddati. Uthanapato. Trường âm á, mình kéo dài ra, càng kéo dài càng tốt. Ví dụ như A có dấu quyền là A là trường âm, chữ O là chữ O là trường âm, là âm kéo dài. Uthanapato. Chữ tha kéo dài, chữ tô kéo dài, chữ ná bát ngắn. Uthanapato. Satimato. Satimato. Suci kammassa. Chữ này không có trường âm, toàn bộ là đoạn âm hết. Suci kammassa. Nisammakarino. Karino. Suci kammassa. Nisammakarino.
tassacca Dhammacchivino Sanyatasacca Dhammacchivino Appamattassa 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 Yaso Vivathati Yaso Vivathati cái gì tự lấy cái viết ngắt cái âm ra Utthanavato Út là một âm này, tha là một âm này, ná là một âm, vá là một âm, tô là năm âm tất cả. Utthanavato Út cho cái ú nha, tại vì chữ T đó mình ráp cái chữ U Út rồi chữ T sao thì ráp chữ A, chữ H, chữ A Utthanavato Satimato Satimato Sucikamassa Sucikamassa Nisammakarino Nisammakarino Sanyatassa Sanyatassa Chữ san là một là chữ nhá Sanh Sanh nhá cái đó đến độ rồi chỉ đến n ngã hai n ngã cái bạn mà là nhờ đó hai anh n ngã cái là nhờ anh n ngã thì để anh n cái lúc ngã trên đầu đó đầu cái n sanh nhá hai âm sanh là một âm nhá là một âm tassa hai âm nữa tassa Sanyatassa Ya Hamma Dhamma Jivino Dhamma Jivino Dham là một âm má, một âm chi là một âm ví, là một âm nô là một âm Appamattassa Appamattassa Ap là một âm, má là một âm, mát là một âm, tas là một âm, xá là một âm. Appamattassa Appamattassa Yaso ô là trường âm tới cái dài này. Yaso Vivathati chữ BH đọc như giống như chữ phờ vậy, chữ phở vậy. BH cái bò H đọc như chữ phờ vậy, phở. Vivathati Yaso Vivathati Yaso Vivathati Utthanavato Satimato Utthanavato Satimato Sucikamassa Su là một âm, chí là một âm, cam là một âm, mát là một âm, xá là một âm. Chữ cờ, chữ C là CH. Sucikamassa Nisammakarino Sucikamassa Nisammakarino Sanyatassa Dhammacchivino Appamattassa
Yasodhivattati. Cái bài này khó kể tại vì cái nhịp nó thay đổi. Utthanavatto Satimatto là nhịp là 2, nhịp là 5 Satimatto. Utthanavatto Satimatto là nhịp đó là Utthanavatto là 5, Satimatto là 22, 522 và 54. Nhịp nó có thay đổi đó. Utthanavatto Satimatto, Utthanavatto Satimatto. Chúng tôi mình kéo dài để mình Utthanavatto Satimatto. Suci kammassa nisammakarino. Cái nhịp sau là 5 6 5 6. Câu thứ hai là nhịp 5 6. Suci kammassa nisammakarino. Utthanavatto Satimatto. Suci kammassa nisammakarino. Chữ nô này nô mới nố nha, còn chữ tô là tố. Cái hàng đầu là Satimatto, mà hàng cái gì là Nisammakarino là trầm xuống. Suci kammassa Nisammakarino. Utthanavatto Satimatto. Suci kammassa Nisammakarino. 2 3. Suci kammassa nisammakarino. Suci kammassa nisammakarino. Utthanavatto Satimatto. 2 3. Tanyata saja amadivino. Tanyata saja amadivino. Apamattassa yasovivattati. Apamattassa yasovivattati. Apamattassa yasovivattati. Nỗ lực giữ chánh niệm. Tịnh hạnh hành thận trọng. Tự điều sống theo pháp. Ai sống không phóng dật. Tiếng lành ngày tăng trưởng. Nỗ lực giữ chánh niệm. 2 3. Giữ gìn tịnh hạnh trong ngoài trăm chuyên. Tinh cần chánh niệm ở ai giữ gìn tịnh hạnh trong ngoài trăm chuyên. Trăm chỉ chuyên cần. Tinh cần chánh niệm ở ai giữ gìn tịnh hạnh
chuyên. Tinh thần chánh niệm hỡi ai, giữ gìn tịnh hành trong ngoài chánh chuyên. Tự điều theo pháp sống thiền. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, 2, 3. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, giữ gìn tịnh hành trong ngoài chánh chuyên. Tự điều theo pháp sống thiền. Nỗ lực sung mãn hiện hiền thắng căn. Nỗ lực sung mãn hiện hiền tấn căn. Tấn là tinh tấn, tăng là tăng trưởng. Tấn tăng, tấn tăng. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, 2, 3. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, giữ gìn tịnh hành trong ngoài chánh chuyên. Tự điều theo pháp sống thiền. Nỗ lực sung mãn hiện hiền tấn thanh. Tôi xin phân tích cái nghĩa. Cái nghĩa chung á, thì mình đã có cái bản tiếng Việt rồi. Và cái nghĩa từng từ một để mình hiểu được cái câu này cho rõ ràng. Uthanapato. Uthanapato là sự tích cực, sự nỗ lực. Bản dịch và từ Minh Châu vậy là nỗ lực. Nỗ lực. Trong từ điển vậy là tích cực, của người tích cực, của người tích cực. Uthanapato là của người tích cực, của người nỗ lực. Satimato là chánh niệm, của người chánh niệm, của người chánh niệm, của người chánh niệm. Satimato là của người chánh niệm. Suchi Kamasa. Suchi Kamasa là của người hành động trong sạch. Suchi là trong sạch, Kamasa là việc làm hay là hành động. Kamma là nghiệp. Của cái hành động trong sạch hoặc là của cái nghiệp trong sạch, của người mà có hành động trong sạch. Nên là của người có chánh niệm, của người có tích cực, của người hành động trong sạch, có hành động trong sạch. Xú chí là trong sạch, kamma là hành động hay là nghiệp. Ní sammakarino là của người hành động thận trọng, cân nhắc. Của người hành động thận trọng, cân nhắc. Của người hành động thận trọng, cân nhắc. Sanyatassa. Câu số 3. Sanyatassa là của người tự chế ngự. Của người tự chế ngự hoặc tự kiểm soát. Sanyatassa trong tiếng Anh dịch là self control. Self control tức là tự kiểm soát, tự control, tự kiểm soát. Của người tự chế ngự gọi là tự kiểm soát. Giá đây là bà. Dhamma Jivino. Dhamma là pháp, Jivino là sống. Của người sống đúng pháp. Dhamma có nghĩa là chân chánh hay là có nghĩa là pháp. Của người sống chân chánh gọi là của người sống đúng pháp. Jivino là sống, Dhamma là pháp. Dhamma Jivino là sống đúng pháp hay là sống chân chánh. Của người sống đúng pháp hay là của người sống chân chánh. Appamattassa. Của người không phóng dật. Của người không phóng dật. Của người không phóng dật. Appamattassa mình học cái câu 1 có rồi đó. Appamado đó, Amatang Badang Bamado Pasudo Appamatta Niyanti Yevamata Yakamata. Appamattassa của người không phóng dật. Yaso là danh tiếng hay tiếng thơm. Yaso là danh tiếng hoặc tiếng thơm. Trong tiếng Anh dịch là glory. Glory trong từ điển dịch là danh tiếng, sự vinh quang.
hay là cái hào quang. Thì Yaso đây tức là danh tiếng hoặc là tiếng thơm hoặc là cái sự vinh quang hay là cái hào quang cũng được. Tí quát tí nó viết tắt từ chữ á tí quát tí thêm cái a đầu nữa, á tí quát tí thêm cái a đầu chữ b đó, á tí quát tí. Chúng ta khi nó ráp dần á, chữ o cộng chữ a thì bỏ chữ a lấy chữ o thôi. Nhưng mà cái viên mẫu đó là á tí quát tí là tăng trưởng vững chắc. Quát tí là tăng trưởng, áp tí quát tí thì tăng trưởng một cách nghĩa là chắc chắn, nhấn mạnh thêm, áp tí là nhấn mạnh thêm. Quát tí là tăng trưởng. Quát tí là tăng trưởng là động từ. Tăng trưởng trong tiếng Anh là increase tức là tăng trưởng. Áp tí quát tí là tăng trưởng vững chắc. Cái câu này cái gì xa đây? Chủ từ nằm đâu? Chủ từ nằm trong câu này nằm đâu? Yaso là danh tiếng hay là sự danh tiếng? Hay tiếng thơm? Danh thơm hay tiếng thơm? Tiếng thơm của ai? Cái tiếng thơm, cái danh tiếng của cái người tinh tấn. Yaso danh tiếng của ai? Lấy chữ đầu tiên của câu này, Utthanapato, danh tiếng của người tinh tấn, của người siêng năng. Danh tiếng mà của cái người nào á, mà cái người đó siêng năng, chứ không phải ám chỉ người không siêng năng. Danh tiếng của người nào? Của cái người có chánh niệm, Satimato, của người có chánh niệm. Danh tiếng của người nào? Của cái người Suchikamasa, là của cái người hành động trong sạch. Đối với người hành động trong sạch hay là của người hành động trong sạch? Danh tiếng của người nào? Của cái người á, Nisammakkarino, là của người hành động thận trọng. Danh tiếng của người nào? Đó là của người sống gọi là self control, là sống tự chế, tự kiểm soát. Sanyatasa. Danh tiếng của người nào? Đó là của người Hamachivino, là cái người sống trúng pháp. Danh tiếng của người nào? Đó là cái người sống không phóng dật. Thì danh tiếng người đó được tăng trưởng vững chắc. Có gì tôi nói không? Vì câu này dài dòng này chứ thật sự nó chỉ có một cái chủ từ là Yaso là danh tiếng. Áp tiếng quát tiếng được tăng trưởng hay là tăng trưởng. Danh tiếng tăng trưởng và danh tiếng phát triển. Và danh tiếng của ai? Danh tiếng của người nào có 1 đặc điểm, 2 đặc điểm, 3 đặc điểm, 4 đặc điểm, 5 đặc điểm, 7 đặc điểm này thì nó mới tăng trưởng được, nó mới phát huy được. Còn nếu mà cái tiếng của người nào mà cái người này ăn đồ ngủ rồi là biến rồi không có thiền rồi không có tự chế rồi sống theo tà pháp thì danh tiếng người này không tăng trưởng. Cho nên tại chúng ta những người nào mà tinh tấn tinh tấn Utthanapato tinh tấn, giờ nào làm việc gì thì cái người này tinh tấn, giờ nào tụng kinh, giờ nào ngồi thiền, giờ nào nghe pháp, thì cái người này có đặc điểm đó. Rồi cái người nào có chánh niệm, danh tiếng người có chánh niệm, cái người có đặc điểm là có chánh niệm, người này luôn luôn theo dõi cái tâm của mình, theo dõi cái hơi thở của mình, khi thở vô, khi thở ra, khi thở vô, khi thở ra thế này. Mà lúc nào mình cũng thở hết, cho nên nó có thể lúc nào mình cũng chánh niệm. Và từ những cạnh gọi là thân tâm nhất như. Thân tâm nhất như là cái thân mình là cái hơi thở, còn cái tâm mình đó là sự chánh niệm. Thì khi mình đưa cái tâm mình về với cái hơi thở là thân tâm nhất như, tâm cái tâm là một. Rồi nếu hơi thở đi một nơi mà tâm đi một ngã thì không gọi là chánh niệm. Hoặc là mình chánh niệm trong khi đi, trong lúc mình đi mình biết mình đang đi, cách tranh tô khi đi, cách xa đi tí biết rằng đang đi, thì lúc đó là có chánh niệm. Còn nếu mình đi mình không biết mình đang đi, mình suy nghĩ chuyện này chuyện kia, cái chân thì cứ chuyển động mà cái tâm thì đi chỗ khác, thì cái người này không có chánh niệm. Là danh tiếng của người tinh tấn, danh tiếng của
người có chánh niệm, danh tiếng của người trong sạch, hành động trong sạch, danh tiếng của người thận trọng, gọi là cẩn thận vô mà. Cẩn thận vô tức là cẩn thận thì không có phiền não, không có ưu phiền. Danh tiếng của người sống tự chế, sanh nhất tác sát. Danh tiếng của người nào sống đúng chánh pháp, đúng Phật pháp, đúng chánh pháp. Danh tiếng của người không phóng dật, thì danh tiếng người này mới tăng trưởng được. Trong số chúng ta đang gặp ở đây mà người nào có được 7 đặc điểm này, danh tiếng của người này hơn nữa đó, bay ngương điều đó luôn. Và chùa nào tâm quan hệ ta chấp nhận. Khi nghe người đó đến chùa đó ở, ta mừng cho đến chùa đó, ta mừng cho lắm. Tại vì người đó đến ở chùa đó, tịnh xá đó, thì tịnh xá đó sẽ nổi tiếng. Vì trong tịnh xá có người có 7 đặc điểm đó, tinh tấn đó. Rồi nếu như mình không có 7 đặc điểm này, thì cái tiếng mình nó cũng bay ra. Nhập hạ đây mình là cái trung tâm của phiền não, mình là cái trung tâm của sự chia rẽ, thì cái tiếng mình nó sẽ bay ra. Và khi bay ra mà mình nếu mà mốt mình đi sinh ra tịnh xá khác mình ở ta không dám đòi. Cái nguyên câu này như vậy thì cái câu thứ nhất, câu thứ nhì, câu thứ ba và một phần của câu thứ tư nó là tỉnh từ để nó bổ nghĩa cho cái giác xô, danh tiếng của cái người mà gọi là danh tỉnh từ đó. Danh tỉnh từ, danh tiếng của cái người, những người có đặc điểm như vậy á, thì nó tăng trưởng lẹ lắm, nhanh lắm, nhanh chóng. Còn đường bên trong thì rất là sát với văn bản của Linh, thì thấy vậy. Uthanabato Satimato, nỗ lực giữ chánh niệm. Uthanabato, nỗ lực. Satimato, giữ chánh niệm. Từng từ một nhé, gọi là chữ đầu nghĩa đó, chữ đầu nghĩa đó, và ta lại gọi là dịch nô lệ. Thì là tức là từ nào dịch nghĩa đó, không có phóng tác ra. Sudikam massa, tịnh hạnh. Tịnh hạnh tức là tịnh là trong là thanh tịnh trong sạch, hạnh là hành động. Sú trí là thanh tịnh, là thanh tịnh. Hạnh tức là cam mát là hành động, tịnh hạnh. Hành động trong sạch, hành động thanh tịnh. Nisammakarino, hành thận trọng. Nisamma là thận trọng, karino là hành động, làm tức là hành động, thận trọng. Nisamma là thận trọng, karino là hành động thận trọng, hành thận trọng. Ở đây là dịch là hành thận trọng, tịnh hạnh hành thận trọng. Sanyatassa, tự điều. Đây là tự điều chế, tự điều ngữ, tự chế ngữ, tự điều. Self control tức là tự điều, hay là tự chế ngự. Dhamma jivino, Dhamma là dịch là sống theo pháp, Jivino là sống, Dhamma là pháp, là sống theo pháp. Dhamma jivino là sống theo pháp. Appamattassa, đối với cái người nào mà sống không phóng dật, có một từ Bali mà thầy dịch nguyên một câu 1, 2, 3, 4, hàng thứ tư tiếng Việt là dịch nguyên từ Bali đó. Trong khi đó hàng thứ nhất, thứ nhì thì là 2 từ Bali, hàng thứ nhất 2 từ Bali, hàng thứ nhì 2 từ Bali, hàng thứ ba 2 từ Bali, hàng thứ tư 1 từ Bali, hàng thứ tư của bản tiếng Việt và tụng châu dịch từ một từ Bali thôi. Appamattassa là ai sống không phóng dật. Đối với người nào sống không phóng dật. Yaso vivattati, tiếng lành ngày tăng trưởng, tiếng lành ngày tăng trưởng. Ngày càng tiếng lành càng ngày càng tăng trưởng, tiếng lành tăng trưởng. Yaso là tiếng lành, tiếng tốt, tiếng thơm. Vivattati là tăng trưởng, chữ ngày này thêm vào. Ngày càng, cái này cái cấu trúc của ngữ pháp tiếng Việt, ngày càng. Càng ngày càng tiếng lành ngày tăng trưởng. Trong các bản dịch thì chúng tôi đã nhiều lần đã nói là bản dịch của Hòa Thượng Thích Châu là trung thành với bản tiếng Bali nhất, nhưng thỉnh thoảng cũng phải thêm bớt chút định. Như câu thứ năm đó, tiếng lành ngày tăng trưởng. Như vậy câu này mình dịch đó là từ Yaso về trước, nguyên câu Bali, nhưng mà mình cái gì khi mà nghiên cứu cái Bali á,
mà muốn dịch ra tiếng Việt không phải tự nhiên mà lấy chữ đầu tiên, hàng đầu tiên là dịch liền, mà lấy chữ cuối cùng. Trong trường hợp này chúng ta lấy chữ cuối cùng để dịch trước là chữ Yaso. Yaso là danh tiếng, danh tiếng của những người đối với người nào, đối với ai mà có những đặc điểm như vậy. Lấy ví dụ như là cái đồng hồ màu vàng, cái đồng hồ màu vàng á, chứ không phải cái đồng hồ đây, đồng hồ màu vàng, thì giá là 100.000. Thì cái đồng hồ giá 100.000, nhưng mà trong phòng chúng ta đây có 3 cái đồng hồ, 4 cái đồng hồ. Cái đồng hồ nào? Đồng hồ màu vàng á thì giá 100.000. Cũng vậy, ở đây chúng ta nhận khoảng 100 người, nhưng mà cái người nào á, sư cô nào, ni sư nào mà có tích cực, sống chánh niệm, sống hành động trong sạch, thận trọng, tự điều chế, sống đúng pháp, không phóng dật, thì danh tiếng của cái sư cô đó được tăng trưởng vững vàng. Chứ phải tất cả những người này đều có danh tiếng này nha, mà chỉ dành cho những cái đồng hồ vàng này á, cái đồng hồ kia. Đó. Thì cái chữ màu vàng này là tỉnh từ. Đồng hồ màu vàng, đồng hồ mà có màu vàng á, đó là tỉnh từ. Thì cái sư cô nào mà có tinh tấn thì tinh tấn là tỉnh từ. Sư cô nào mà có chánh niệm là tỉnh từ. Thì vân sư cô đó sẽ danh tiếng, sư cô đó sẽ tiến triển dữ dằn. Thì nguyên 7 cái từ này nó đều là tỉnh từ để bổ nghĩa cho chữ giá sổ. Danh tiếng của người nào mà có danh tỉnh từ, tức là nó có thể làm chúng ta một mình, nó làm cái danh từ, nhưng mà gốc nó là tỉnh từ. Cái người mà người có tinh tấn á, cái người mà người có trách nhiệm á, cái người mà có trong sạch á, cái người mà thận trọng, cái người mà tự điều chế, cái người mà sống đúng pháp, cái người không phóng dật, danh tiếng của người đó sẽ tăng trưởng dữ dằn. Nên thật sự yêu cầu trong kinh Phật chắc không dữ lắm. Mà thật sự mà nói mình chỉ cần 1 đến 7 này là mình cũng có nổi tiếng rồi đó, đúng không? Không cần tới 7 nữa. Chỉ có trong chúng ta chỉ có người nào có trách nhiệm thôi là người đó cũng là thuộc là number one rồi đó. Tức là chỉ cần một trong 7 cái thôi, trách nhiệm thôi. Còn là chỉ cần cái tinh tấn. Cái người nào giờ nào làm việc đó, giờ làm việc đó, tới giờ tụng kinh, tới giờ ngồi thiền, thì nó nổi bật lên trong đại chúng liền. Còn là chỉ cần người đó có trách nhiệm thôi. Có thể cái người đó là không đi đúng cái giờ cần có biểu, nhưng mà cái người này luôn luôn trách nhiệm thì người này vẫn nổi tiếng. Trong chùa chúng tôi cũng vậy, có người chỉ còn trách nhiệm nhưng có khi cái giờ 6 giờ thì lên ngồi thiền, nhưng mà họ đến 6 rưỡi, 6 giờ 15, nhưng mà họ vẫn trách nhiệm. Từ cấp họ, từ phòng họ lên thiền đường, họ vẫn trách nhiệm thì cái người này vẫn nổi tiếng. Thì trong 7 cái đặc điểm này chỉ cần 1 đặc điểm thôi, mà nếu được 7 đặc điểm thì quá lý tưởng rồi. Giờ đi hiểu cái câu dịch tiếng Bali được không? Nắm được chưa? Tức là tôi đã phân tích rất kỹ về cái nào là chủ từ, cái nào là động từ, cái nào là tính từ. Trong câu này chủ từ rồi danh tính từ, tức là nó tương đương như tính từ vậy, mà cũng tương đương danh từ và động từ. Ba yếu tố trong câu này. Trong bản bên tiếng Anh ấy, dịch á, thì là mình nếu một vị nào mà học Bali á, mà chưa có rành rẽ thì đọc vô mình thấy mình không hiểu nhiều. Đọc vô Uttanavato, Satimato, rồi mình đâm đầu mình dịch cái chữ Uttanavato trước, Satimato trước, cái mình bị bối rối đi. Mà phải dịch cái từ Yaso trước, tự nhiên nó ra 2 câu rồi. Thì trong bản tiếng Anh á, họ dịch y vậy. Trong bản của Hòa Thượng Châu á, thì là dịch chữ Uttanavato trước, Satimato trước. Nhưng cái bản tiếng Anh á, thì họ dịch cái chữ danh tiếng trước. Mà tiếng Anh là dịch như sau: The glory of him, danh tiếng của ai, của người nào, của ông nào, của hắn, của nó, của ông ấy, danh tiếng của ông ấy. Who, ai á, danh tiếng của cái ông ấy mà ông
energetic, tức là cái người nào mà tinh tấn siêng năng. Danh tiếng của ông ấy, của hắn, của nó. Mà nó là ai? Nó là cái người mà có tinh tấn. Mindful, cái người mà có trách nhiệm. Pure in it, cái người mà trong sạch trong hành động. Considerate, cái người mà thận trọng. Self-control, cái người mà tự kiểm soát. Right living, cái người mà sống đúng, sống chân chánh. And peaceful, cái người mà không phóng dật. Steadily là tăng trưởng, steadily là vững chắc. Tức là cái danh tiếng hoặc là cái sự vinh quang của cái người mà người đó có cái sự tinh tấn, có chánh niệm, có trong sạch trong hành động, có thận trọng, có tự kiểm soát, có sinh sống chân chánh và có không phóng dật thì tăng trưởng vững chắc. Thì trong bản tiếng Anh này á, toàn bộ cái từ này tỉnh từ hết. Thì nơi sự kiện tỉnh từ mindful, tỉnh từ cái này, peaceful, tỉnh từ. Tức là những cái từ này tỉnh từ để nó bổ nghĩa cho cái ông nào đó, cái người nào đó, bà nào đó mà có cái đặc tính như vậy. Bản dịch của Phạm Kim Thánh dịch như sau: vinh hạnh của người tinh tấn, có tâm niệm, hành động trong sạch, thận trọng chuyên chuốt, tự chế, sinh sống chân chánh và không phóng dật sẽ tăng trưởng vững vàng. Như vậy mà trong bản tiếng Anh này thì ngài nó đang này lấy cái chủ từ ra phía trước để người dịch. Glory, đó là sự vinh hạnh của người, của ai mà có tinh tấn, của ai mà có chánh niệm, của ai mà hành động sạch, đúng không? Tôi sẵn đây tôi nói thêm, nếu gì nào học một cái cổ ngữ hoặc là một cái ngôn ngữ trong Phật giáo thì phải kèm theo cái bản tiếng Anh, đúng không? Thì có khi trong bản tiếng Việt mình hiểu nó không có rõ, nhưng mà khi đọc bản tiếng Anh thì nó sẽ rõ vấn đề này, rõ có chú cầu này. Nên khi mình học cái bản tiếng Anh thì tự nhiên mình có cái bản tiếng Bali luôn. Bản Anh nó sẽ giúp cho mình hiểu cái bản Bali. Bởi vì cái bản tiếng Việt mình sẽ không hiểu hết rồi. Nỗ lực giữ chánh niệm, tịnh hạnh hành thận trọng, tự điều sống theo pháp, ai sống không phóng dật, tiến lành ngày tăng trưởng. Nguyên cái câu này là nỗ lực giữ chánh niệm, giữ là động từ. Giữ là động từ rồi. Thì câu thứ nhất là động từ là giữ. Câu thứ hai tịnh hạnh hành thận trọng, hành là động từ. Câu thứ ba tự điều sống theo pháp, sống là động từ. Câu tư ai sống không phóng dật, sống là động từ. Đúng không? Thì nếu đọc bản tiếng Việt á, thì thấy động từ giữ, động từ hành, động từ sống, đúng không? Thì mình bị bố đố này, bố đố cái câu Bali. Thì khi mình so sánh á, thì cái giữ này trong bản Bali không có, động từ giữ này không có, động từ hành này trong bản Bali không có luôn. Thì nó là danh tính từ, nó là danh tính từ, nó chẳng hạn như Uttha nó bắt đô là Uttha nó bằng túc, mà nó chia ra. Satipatto gọi là Satipantut, mà cách thứ tư và cách thứ sáu đối với hoặc là của thì nó mới má tô. Nên nó đòi hỏi cái người học này cũng phải biết được về cái ngữ pháp trong tiếng Bali. Thì khi đọc văn bản này mới hiểu rõ. Hồi xưa tôi có đọc trong cái quyển của Hạnh, quyển Lê nói là nếu mình học một ngôn ngữ, nếu mình sống ở một cái thế giới khác rồi, mình học thêm một cái ngôn ngữ mới, gọi là Bali hoặc là tiếng Hán hoặc là tiếng Anh hoặc tiếng Pháp gì đó, thì giống như mình sống ở một thế giới mới khác rồi, thêm một thế giới nữa để mình hiểu được cái. Còn nếu không nếu mà tôi không có biết bản tiếng Anh và tôi không có biết cái cấu trúc trong bản Bali thì đó là tôi dịch nổi cái bản Bali này. Còn nếu mà có dịch thì cũng sao. Và nếu mà có mình bản thân mình có hiểu, mình có được, mình có dịch được thì mình giải thích lại người khác không hiểu. Đó là cái phần tiếp theo. Phần tiếp theo là tôi xin đối chiếu một cái bản chữ Hán để cho gì. Tại sao tôi đối với bản chữ Hán?
Vì tôi muốn cho đi thấy được là tam sao thất khổ. Khi một bản gốc nguyên mẫu của nó rồi dịch sang một bản khác và một ngôn ngữ khác thì nó có sự sai lệch. Cho nên nếu mình nắm cái bản dịch đó đó để mình giải thích đó, thì có khi mình đi sai rồi không. Cho nên tôi có đọc một cái câu tôi nói nổi tiếng là gì? Dịch giả là phản tác giả. Dịch giả là phản tác giả. Riêng về cái người dịch nó một phản là cái ý của cái người mà đầu tiên. Tôi đọc cái bản chữ Hán gì thế đây? Chánh niệm thường hưng khởi, chánh niệm thường hưng khởi, hành tỉnh ác dị diệt. Dị đây, dị tức là dễ, có âm dịch là dịch, hành tỉnh ác dịch diệt, tự chế dĩ pháp họ, bất phạm thiện nhân tăng. Ở dịch chữ Hán này đấy. Chánh niệm thường hưng khởi, chánh niệm thường hưng khởi, lòng chính thường phấn khởi, hạnh tỉnh ác dị diệt, nết tốt ác bất ngay, tự chế dĩ pháp họ, giữ mình theo pháp họ, bất phạm thiện nhân tăng, không phạm nổi tiếng hay. Bản dịch chữ Hán. Chánh niệm thường hưng khởi thì trong bản chữ Hán này có những từ mà mình lược bỏ thì bỏ thôi, ta không dịch đúng. Tương đối bản dịch này là cũng khoảng 70%, 80%. Có những bản dịch mà họ dịch mà là còn khoảng 3-4%. Riêng bản dịch này tôi thấy là bản dịch là 70%. Chánh niệm thường hưng khởi, câu thứ nhất là chánh niệm thường hưng khởi. Trong khi đó các bạn Pali là nỗ lực giữ chánh niệm, Uttanapato Satimato, nỗ lực giữ chánh niệm. Câu thứ hai là hạnh tịnh ác dị diệt, bản Pali là tịnh hạnh hành thận trọng. Câu thứ ba là tự chế dĩ pháp họ, tự điều sống theo pháp, tự điều sống theo pháp. Câu thứ ba này là tương đối là tự chế, tự chế là tự chế ngự. Dĩ pháp họ là lấy theo cái pháp bất phạm thì nhân tăng. Đây vậy là tiếng làm ngày tăng trưởng, tiếng làm ngày tăng trưởng. Ở đây có cái chữ gọi là phóng dật, có cái chữ phóng dật. Và cái bản thơ của ngài Giới Đức Từ Thông Ảnh thì dịch như sau: tinh cần chánh niệm hỡi ai. Câu đầu này là tinh cần là tinh tấn, chánh niệm được rồi, câu đầu là chấp nhận. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, vì thơ cho nên tôi nói hỡi ai này, thì nói là để thơ. Tinh cần chánh niệm hỡi ai, giữ gìn tịnh hạnh trong ngoài chân chuyên. Thì câu thứ hai là tịnh hạnh hành thận trọng, chân chuyên. Giữ gìn tịnh hạnh trong ngoài chân chuyên. Câu thứ hai này là giữ gìn tịnh hạnh là đúng. Theo cái bản dịch của Hòa Thượng Châu, tịnh hạnh hành thận trọng, tịnh hạnh hành thận trọng tức là chân chuyên. Tự điều sống theo pháp, bản dịch là tự điều theo pháp sống thiền. Tự điều theo pháp sống thiền, tự điều theo pháp sống thiền tức là tự điều, tự chế ngự theo sống theo pháp. Và đây thêm cái thiền nữa, tại vì trên nó chuyên nên nó đổ cái bằng yên là thiền chuyên thiền. Nỗ lực sung mãn thiện hiền tăng tăng, nỗ lực sung mãn. Ai sống không phóng dật, tính lành ngày tăng trưởng, nỗ lực sung mãn thiện hiền tăng tăng. Ở đây cái bản thơ này cũng là khoảng 8%. Cho nên mình buộc lòng mình phải đọc phần gốc để mình hiểu hết cái ý nghĩa của cái bài kệ. Ở đây bài kệ này Đức Phật chỉ nói một chuyện là người danh tiếng của cái người có 7 đặc điểm trên thì tăng cường phát triển, tiếng là đồ xa. Nếu thỏa mãn được 7 điều kiện trên thì danh tiếng của người đó sẽ có rất là tăng cường. Cuối cùng là tôi xin nói câu chuyện liên quan. Thưa quý vị, câu chuyện liên quan này Đức Phật tại sao Đức Phật lại tiếp lời kệ này?
Lý do gì Đức Phật viết bài kệ này? Trong Kinh Pháp Cú bản gốc thì không có nói câu chuyện, nhưng mà trong chú giải Kinh Pháp Cú thì đề cập câu chuyện rất dài. Từ cái câu chuyện này chúng ta hiểu được cái hoàn cảnh ra đời của cái câu Kinh Pháp Cú này. Không phải tự nhiên mà Đức Phật này nói câu Kinh Pháp Cú này, mà do cái điều kiện mà Đức Phật nói câu kinh này. Và nói cho ai? Nói cho người nào? Và này nhấn mạnh đến cái ám chỉ cái người, mà cái người này cái tiếng tốt đồn ra, nó lan ra. Và sẵn đó thì Ngài nó chạy là nếu họ hãy được 7 điều kiện đó thì tiếng tốt nó sẽ lan ra. Đức Phật Ngài viết bài kệ này tại Trúc Lâm Tịnh Xá, ở đây có vị nào đi Ấn Độ chắc có lẽ đến Trúc Lâm Tịnh Xá rồi. Chúng tôi có dịp đến Trúc Lâm Tịnh Xá được vài ba lần, và đến đây thì nó còn có nhiều bụi tre xưa nó còn lại, cái tre mà trời nó còn chết hết rồi, nhưng mà nó còn lại những cái con, và chính phủ Ấn Độ người ta vẫn duy trì cái bụi tre đó. Khi vào cái Tịnh Xá Trúc Lâm á, thì nó rộng dữ lắm, bao la vậy, có hồ nước, rồi đất nó rộng rãi lắm. Khi Đức Phật Ngài viết cái bài kệ này thì tại Trúc Lâm Tịnh Xá, trong 430 cái cuốn thì có câu Đức Phật Ngài viết tại chùa Việt Viên, câu thì Ngài viết tại nơi khác, và câu này thì Ngài viết tại Trúc Lâm Tịnh Xá, đề cập đến thiên hộ Tum Phá Gô Sa Cát. Ở đây thiên hộ tôi hiểu là những người hộ trì cho vua, những người gọi là bá hộ của vua, bá hộ trong cái thời đại đó, tức là cái người đại gia giàu có trong thời đại đó. Lúc bây giờ có một người trưởng giả tỷ phú ở trong thành Dương Xá Rajagaha bị nhiễm bệnh thời tiết, cái bệnh truyền nhiễm á. Lúc bệnh mới phát thì đùi làm chết trước, kế đến những con bò, súc vật khác chết tiếp theo. Từ đó bệnh lây qua các nô tỳ, người giúp việc, công nhân trong nhà, và sau cùng lây đến chủ nhà. Bệnh này nó lan truyền rất nhanh. Khi biết mình lâm bệnh thì hai vợ chồng người triệu phú này, trưởng giả này mới nghĩ rằng chắc không thoát khỏi, cho nên bảo người con trai của mình là bây giờ con phải chạy đi, chứ còn con ở đây là con sẽ chết, cha mẹ chắc có lẽ là không qua khỏi. Thì một chồng là buồn đau thì phải chia tay cha mẹ, chứ nếu ở lại thì cả ba cùng chết. Nên người con phải nằm nước mắt mà tông cửa chạy ra ngoài, chạy đi xa. Và cuối cùng người con này được sống sót. Nếu con còn sống, người cha người mẹ mới tranh đối với đứa con này, ngày sau con trở về đây, đến nhà này, trong nhà này cha mẹ có chôn một cái hầm và giấu 400 triệu đồng tiền giang, con cào lên mà sinh sống. Bây giờ không nào kịp nữa rồi, và chôn dưới đất, mà bệnh nó đến rồi giờ con chạy là chết, cho nên cha mẹ giận đứa con kìa. Bây giờ nó chạy đi rồi sau này trở lại, nó đặt lên. Nghe qua những lời trăn trối của song thân trong giờ hấp hối, cậu con trai xúc động đến rơi nước mắt, vừa lạy vừa khóc. Cậu không biết làm gì hơn là vâng lời cha mẹ, trốn tránh tử thần, tông cửa chạy ra ngoài. Sau 12 năm quay về tại ngôi nhà cũ của mình. Lúc ta đi là một tiểu công tử nãy còn ấu xuân, bây giờ trở về mặt mày đổi khác, nên không ai nhìn biết cậu là con nhà đại phú đã từ trần. Cậu công tử lén đến thăm hầm chôn vàng mà song thân quá cố đã di ngôn, thấy còn nguyên vẹn thì nghĩ thầm, bây giờ không còn ai nhận ra ta hết. Nếu ta đào lên lấy kho vàng tiêu xài thì sao khỏi bị
chính quyền bắt bớ làm khó dễ ta, làng xóm cũng không cho ta lấy. Nghĩ rằng ta là một kẻ bần cùng đạo trộm của người chôn giấu, thôi ta hãy kiếm việc làm thuê lấy tiền sống qua ngày. Độ này cũng có trí tuệ đó. Nếu trường hợp mà trở về mà đào lên đó, thì xung quanh thấy là báo chính quyền địa phương, rồi dân làng nó có hiểu ở đâu đó, thì cái lúc mà cậu về đây là một cái người được đau cực khổ, mà cái người nghèo mà mặt mày thay đổi rồi, người ta không nhớ cậu này là con của bác hộ. Đúng đây. Thế rồi cậu công tử cải trang ăn vận đất trước, đi dần vào xóm lao động, người đi vừa nói: có ai cần mướn tôi làm người làm hay không? Khi ấy có người ở mướn trông thấy tung phá cô sắt cát trong bộ y phục bằng cùng đi xin việc làm, thì bảo này chú em làm việc này giúp bọn ta, thì bọn ta sẽ cấp lương thực cho chú em. Việc này rất dễ, nếu chú em siêng năng thì hừng đông dậy sớm đi lanh quanh kiếm các công nhân, gọi họ dậy: anh em ơi, hãy thức dậy đẩy xe ra ngoài, phải bắt kê bỏ ngô, đã đến giờ thả voi, thả ngựa ra đồng, chị em cũng mau mau ra nấu cơm nấu cháo vân. Ông này làm cái đốc công, làm cái bản gọi là quản lý nhân sự, giờ là quản lý nhân sự, nhắc nhở người ta để người ta làm công việc. Khi ấy công tử là cái ông mà làm công đó, được cấp cho một căn nhà ở gần nơi đó, tức là gần cái nhà cha mẹ. Đây là thuận lợi cho ông rồi. Mỗi ngày công tử làm tròn công việc mà họ đã giao. Lúc bấy giờ Quốc Dương đi xa ra, Từ Sa Dương có phép chỉ nghe tiếng nói mà có biết thân thế của tất cả mọi người. Một hôm, Quốc Dương tình cờ nghe được tiếng nói của công tử tung phá cô sắt cát, bèn buộc miệng phát rằng đó là tiếng nói của một thanh niên giàu có. Vì hồi xưa người ta biết không khí đó, ta nhìn tướng số người ta biết người này giàu người này nghèo. Ông vua này không có cái đặc điểm đó. Lúc ấy có bà Dương Phi đứng kế bên đức vua, bà muốn hỏi nhưng nghĩ thầm chắc vua không nói. Nghĩ rồi bà mới sai một cái người lính đi điều tra xem cái người thanh niên đó là ai, mà lại vua này nói rằng là người này giàu có. Thì 3-4 lần như vậy đi điều tra thì thấy là chỉ là một thanh niên nghèo đang làm mướn, chứ không có gì. Rồi bà Tông cùng Quốc Dương tâu bệ hạ. Quốc Dương nghe Trình Tông là một kẻ bần nhân thì không tin, cứ lặp đi lặp lại rằng đó là tiếng nói của chàng thanh niên Đại Phú. Còn cho bà Tước Phi, bà có báo như thế nào nữa thì vua cũng nhất định là cái ông này là cái người giàu có, chàng thanh niên là người giàu có. Rồi cuối cùng bà mới tâu với Quốc Dương tâu bệ hạ, xin bệ hạ cho thần thiếp 1000 đồng tiền vàng. Thần thiếp sẽ dắt công chúa đi theo, nhất định sẽ đem kho tàng ấy về nhập vào Dương phố. Cuối cùng là tin lời của vua thì bà mới xin vua 1000 tiền vàng. Quốc Dương đồng ý ban cho Vương Phi 1000 tiền vàng. Dương Phi nhận tiền rồi bảo công chúa bận y phục bằng thứ vải thô kịch nghèo khổ, đoạn hai mẹ con rời thành đã cha Ha ra đi, giả trang thành khách lữ hành. Hai phụ nữ quyền quý này đến ngay xóm lao động, vào trong một nhà nọ hỏi một chủ nhà: bác ơi, chúng tôi đi xa lỡ đường, xin bác làm ơn cho ở đỡ vài hôm rồi chúng ta sẽ ra đi. Chủ nhà đáp: không mấy khi bác đến đây hỏi xin ở nhờ, nhưng nhà cháu đông người chật chội lắm, đường đậu ở đây có tiện, hay bác hỏi nhà Tung Phá Cô Sắt Cát thử xem, hỏi cái nhà của ông đang ở Bướm á. Thì tôi xin tóm tắt rồi, thì đọc tới là tôi nó hết giờ. Thì lúc bây giờ hai Dương Phi và công chúa mới đến cái nhà đó ở, đến cái nhà xin tá túc cái nhà của cái chàng công tử này. Công tử này cái nhà này được cấp, nhà này là nhà được cấp để ở làm Bướm. Lúc đầu thì chàng này không có nhận lời, không cho ở. Nhưng mà
rồi bà Vương Phi này vẫn là nỉ, một hồi thì là siêu lòng cho ở. Rồi đến ngày mai đi, nhưng mà vì cái bà này có ý đồ là muốn ở lại xem cậu này có cái kho tàng vàng bạc vì không, mà tại sao mà vua nói như vậy thì xin ở một bữa được. Mà xin ở một bữa nữa thì cái ông công tử này ông thì không được. Thì bà này nói là tôi ở đây không ở lâu, cho nên bây giờ ông của chú, cho bây giờ chú cho tôi ở thêm vài bữa nữa, tôi nấu cơm để tôi phục vụ chú được trả ơn. Bà Dương Phi này bà cũng đến cái kế để mà có thể làm sao để mà có thể lấy được cái kho vàng này. Rồi bà có 1.000 đồng tiền vàng, cho nên bà mới mua thức ăn thượng vị, loại trứng lợi mềm, những thức ăn gọi là cao lương quý vị. Rồi đợi ông này đi làm, còn công tử đi làm thì bà ở nhà bà nấu nướng này kia, rồi cậu công tử này thì đưa về ăn thấy ngon quá, cái bà nghĩ quá, cho nên là khi bà xin ở thêm nữa thì ông đồng ý. Rồi xin ở vài bữa nữa, rồi cuối cùng nói thêm: chú ơi, mẹ con chúng tôi còn mệt, xin chú cảm tiền cho mẹ con ở lại thêm mấy ngày nữa. Lúc đầu nấu cơm, lúc đầu thì than mệt, lúc sau than mệt, đúng không? Nay là mai lượt, thừa lúc công tử cung phá cô sa cá có nhà, Vương Phi dùng dao bén cắt rất nhiều khúc ở dưới hai bên phía giường nệm của công tử. Đây có hai cái giường, một cái giường của công tử nằm, một cái giường có hai mẹ con của bà Dương Phi nằm. Thì khi em này đi làm thì bà mới cho cắt hết mấy cái sợi dây thừng của cái giường của ông, cho nên là khi ông về ông nằm thì không được nữa. Thì bà Dương Phi mới nói rằng thôi bây giờ cậu qua bên giường tôi nằm. Rồi Dương Phi bảo công chúa, câu nói này con nói Dương Phi: con con nằm nép qua một bên cho anh con nằm chung với. Công chúa nằm giường khoảng một trống và kêu ông chủ lên nằm để đi. Dương Phi cũng dục công tử, ông chủ cứ lên nằm một bên, em gái của ông chủ đi. Công tử Cung Phá Cá y lời lên nằm ngủ một giấc. Rồi cuối cùng tình cảm phát sanh, thì sau đó ba người cùng ở trong một nhà. Dương Phi không về hoàng cung và công chúa cũng không về, mà cố tình để lấy con vàng. Cách mấy hôm sau, Dương Phi cho người thông tin đến đức vua, xin bệ hạ cho kỵ binh đi ra tiền, cho thần dân trong xóm lao động ăn mừng lễ các hạ, nhà nào không tuân lệnh thì phải nộp tiền phạt. Em cứ suy nghĩ hoài nữa. Và bây giờ đưa tin về cho vua để vua ra cái lệnh đó, và nhà nào không làm thì bị phạt. Nhưng cuối cùng ông này nó không có tiền, tiền cho nó làm. Rồi cuối cùng mà không làm thì bị phạt. Cho nên lúc bây giờ Vương Phi và công chúa năn nỉ ông, và cuối cùng ông mới đi tới cái kho vàng, ông lấy bữa trước 1 đồng, bữa sau 1 đồng, bữa sau đồng. Tiền vàng hồi xưa, đồng tiền bằng vàng, đưa cho bà Dương Phi mà giả dạng đó, để mà trang trí nhà cửa đón cái lễ của vua. Bà Dương Phi không có tiền sẵn rồi, cho nên bà lấy cái tiền của bà để bà đi làm công việc đó. Còn mình 2 đồng tiền vàng này bà chỉ mình vua. Vương Phi nhận tiền của con rể, bèn gọi người thân tín đem chân lên đức vua. Lại cách mấy hôm nữa, Dương Phi không tin đức vua. Bây giờ xin bệ hạ hãy điều công tử về điều. Quốc vương y tấu cho binh cầm lệnh tiễn đi triệu công tử Cung Phá Cô Sa Cá. Tóm lệ binh đến xóm lao động kiếm hỏi người rằng ai tên là Cung Phá Cô Sa Cá, sao cùng gặp được công tử, và họ đưa công tử về điều. Rồi cuối cùng thưa quý vị là vua mới hỏi công tử về cái kho vàng. Lúc đầu công tử chối, đã ngờ không có.
này có vàng qua đây, thì lúc đó Công Tử mới chịu thua mà nói rằng cha mẹ của tôi có để lại một cái hầm vàng 400 triệu đồng. Rồi cuối cùng mới là nhà vua mới gả công chúa cho Công Tử, rồi là không làm thiên hộ Tung Thái Bồ-Sát-Cát. Thiên hộ tức là cái người hộ viện thiên tử, cái người hộ viện cho vua, tức là tỷ phú bá hộ giàu có mà giúp đỡ cho vua triều đình, rồi thiên hộ. Xong rồi Quốc Dương với Tân Phò Mã, giờ Công Tử này là Tân Phò Mã rồi, ngự đến ý kiến Đức Bổn Sư. Sau khi đến lễ này, Quốc Dương bạch rằng: bạch ngài, bạch Thế Tôn, quả nhân chưa từng thấy ai chung nghị thanh niên này. Mặc dù làm chủ một kho tàng 400 triệu đồng tiền vàng, chàng không hề nghĩ lại. Chàng làm với kẻ bằng hàng, ăn bằng đất nước, làm thê trong xóm lao động mà nuôi mạng sống. Quả nhân đã kéo dùng mũi mẹo điều tra mới khám phá ra sự thật và cho đào lấy kho vàng đưa vào triều. Quả nhân đã gả công chúa cho chàng, không cho chàng phẩm hàm thiên hộ, kim chức Phò Mã. Bạch Thế Tôn, quả thật quả nhân chưa từng thấy ai giàu nghị lực như quý huynh này. Nghe xong, Đức Phật nói rằng: Tâu Đại Dương, người giữ theo một nếp sống như thế mới gọi là sống theo lễ đạo. Còn kẻ bất lương làm nghề trộm cướp chẳng hạn, chỉ chuyên đàn áp nhiễu hại, trong kiếp hiện tại chúng sẽ không có sự an vui. Quả thật thanh niên con nhà giàu có không may gặp cảnh sa sút mà chịu khó làm công nhân hoặc làm nông phu để nuôi mạng như thế thì đáng gọi là sống cách mạng, phải đạo lý. Thế là cái người này mặc dù giàu có nhưng mà vẫn sống chân chánh, vẫn đi làm thuê làm mướn, dùng cái đồng tiền của mình để sống chứ không phải đi trộm cướp. Người có sự tinh tấn, đầy đủ sự ghi nhớ, chánh niệm, sau khi dùng trí tuệ cân nhắc rồi mới hành động, sao cho tri hành hiệp nhất giữa ba nghiệp, thân nghiệp, khẩu nghiệp và ý nghiệp của mình, thường tịnh luôn luôn, nhất là giữ mình sống theo đạo, sống đời đạo lý, nương theo chánh mạng, không bao giờ sai lệch chánh niệm, thì thanh danh về việc viên hành, chức tước hoặc sự nghiệp càng ngày càng tăng trưởng thêm lên. Nói rồi Đức Bổn Sư nói lên bài kệ như trên, bài kệ cái gì mà đã kể xong. Nghiệp hành chánh niệm song song, thân tâm khẩu nghiệp sạch trong thải đường, trí năng cân nhắc tỏ tường, sống theo đạo lý lương thường chẳng quên. Chánh niệm chuyên cần nhận biết bao, tấm gương công pháp sát quần hào, giả nghề ti tiện không hèn hạ, thật kế châu toàn của bí cao. Nếu chẳng tầng vương nghe tiếng mắt thì không hoàn tập bước chân vào, đức dày bước lớn càng tăng trưởng, bỏ lúc trần ai chịu khổ đau. Câu chuyện nó diễn ra vậy và Đức Phật này nó nói câu kệ này. Danh tiếng của cái người mà tích cực như vậy, siêng năng như vậy, cần mẫn như vậy thì nó tăng trưởng vững vàng. Và nhờ cái sự nhẫn nại, nhờ cái sự tinh tấn, nhờ cái sự sống chân chánh mà công tử Tung Thái Bồ-Sát-Cát đã cuối cùng được vào trong hoàng cung, được làm Phò Mã và được là khen thưởng của ông. Nên câu kể này Đức Phật ngài nói lên trong trường hợp của chàng thanh niên công tử Tung Thái Bồ-Sát-Cát, và Đức Bổn và do lý do là Đức vua Bimbisara là vua Từ Sa Dương đã đến gặp Đức Phật và trình bày cái hoàn cảnh của chàng công tử này mà Đức Phật này nói cái bài kệ. Cuối cùng chúng tôi muốn dạy cái nhận xét và kết luận bài giảng sáng hôm nay. Trong hoàn cảnh nào thì chúng ta cũng phải tinh cần chánh niệm, trong hoàn cảnh nào chúng ta cũng phải nỗ lực, trong hoàn cảnh nào chúng ta cũng phải có đời sống trong sạch, thận trọng, tự điều, sống theo pháp, vân vân. Thì nếu được như vậy thì chúng ta sẽ được 4 điều hạnh phúc: sống lâu, sắc đẹp, an vui và sức mạnh. Chúng ta sẽ được quyền lực như trong câu chuyện đã trình bày. Chúng ta sẽ được tiếng khen, và đây là Đức Phật khen. Đức Phật này khen chàng thanh niên Tung Thái Bồ-Sát-Cát tiếng thơm, và không những tiếng khen mà chàng đã được làm ở cái ngôi vị Phò Mã. Ngay trong chùa chúng ta cũng vậy. Nếu mà
người nào có 7 đặc điểm này thì trước sau thì cái người này cũng ở trong cái hàng gọi là lãnh đạo, hoặc là lãnh đạo tinh thần, hoặc là ở một cái ngôi vị gọi là cao nhất trong một cái tự viện, hoặc là một cái cơ sở tôn giáo. Cho nên ở ngoài đời người ta giữ được những điều này thì người ta cũng phát huy được cái cuộc sống của họ. Thì trong Phật pháp cũng vậy, nếu người nào chánh niệm, người nào hành động trong sạch, người nào thận trọng cân nhắc, người nào tự chế, người nào đúng theo pháp, thì người đó sẽ đắc đạo và giải thoát niết bàn. Và tối thiểu cái người này sẽ được đại chúng bầu lên hàng lãnh đạo để mà hướng dẫn cho tăng ni Phật tử. Đây là cái câu kệ mà áp dụng cho trong chùa cũng như áp dụng cho ở phía ngoài. Và câu này liên quan tới